Hello, xin chào anh em, chào mừng anh em đã đến với kênh YouTube của VN Review. Và ngày hôm nay thì chúng ta hãy đặt những chiếc điện thoại sang một bên và cùng tìm hiểu về một thiết bị mà mình nghĩ là nó cũng rất cần thiết trong cái thời đại công nghệ ngày hôm nay. Đó chính là những chiếc camera an ninh. Và cái camera an ninh ngày hôm nay thì mình muốn giới thiệu với các bạn đó là một sản phẩm đến từ hãng công nghệ Ezvid và có tên mã là C3W. Nếu bạn nào chưa biết về Ezvid thì họ chính là một hãng con của Hikvision, một hãng camera rất nổi tiếng trên thế giới. Tuy nhiên thì hiện tại thì Hikvision họ đang tập trung vào những cái dòng sản phẩm dành cho doanh nghiệp, dành cho công ty lớn. Còn Ezvid này thì sẽ hướng đến cá nhân, hộ gia đình nhiều hơn, thích hợp với người dùng cá nhân chúng ta hơn. Và với mức giá khoảng 1 triệu đồng thì chiếc camera an ninh này của Ezvid thì nó có gì hay và hấp dẫn? Thì hãy cùng mình tìm hiểu trong video đánh giá ngay sau đây nhé. Let's go! Và ngay từ phần hộp đựng này thì chúng ta có thể thấy ngay là cái dòng chữ mà Ezvid đã in lên đây, đó là Outdoor Smart Wi-Fi Camera. Có nghĩa là đây là dòng camera an ninh ngoài trời dành cho những cái nhu cầu sử dụng ngoài trời, như là khi chúng ta đặt ở ngoài hiên, chúng ta muốn quay ngoài đường, ngoài sân hay là ban công chẳng hạn. Và camera ngoài trời thì nó sẽ tối ưu hơn khi mà nó có thể chống chịu được thời tiết như là mưa hay là nắng, như là bền bỉ hơn. Tiếp đến thì có một dòng chữ nữa là Integrated Silent and Strobe Light, có nghĩa là cái dòng camera C3W này của Ezvid thì nó được tích hợp cả một cái còi hú cũng như là hệ thống đèn báo để cảnh báo cho chúng ta khi mà có người lạ đột nhập. Và bên cạnh những cái tính năng nổi bật đó thì cái camera này của Ezvid thì còn có rất là nhiều cái tính năng hay ho nữa mà Ezvid họ đã in ở đây. Mình có thể điểm qua một số rất là nhanh thôi. Nó như là Night Vision, khả năng quay đêm lên đến tối đa 30m, đàm thoại 2 chiều, cũng như là khả năng bắt Wi-Fi với cái hệ thống anten, như là có thể ghi luôn vào trong thẻ nhớ mà không cần đến đầu ghi, hoặc là có thể ghi cả lưu trữ cả lên đám mây nữa. Nhưng mà theo mình tìm hiểu thì tại Việt Nam thì chúng ta sẽ chưa thể sử dụng cái dịch vụ đám mây này của Ezvid. Và cái còi hú thì có thể phát ra âm thanh với âm lượng lên đến 100 decibel khá là lớn, cũng như là cái khả năng chống chịu bụi và nước chuyên dụng cho một cái camera an ninh ngoài trời lên đến IP66, có nghĩa là nó có thể chống bụi hoàn toàn cũng như là chống nước xối rất là mạnh. Và nhân vật chính của chúng ta đây, chiếc camera Ezvid C3W. Có thể thấy là ngay cái ấn tượng ban đầu của mình về cái camera này nhìn nó rất là đáng yêu. So với cả những cái camera mà an ninh ngoài trời thì chúng ta thường thấy là nó sẽ sử dụng cái kiểu dáng trông nó hơi gọi là hơi bị xôi thịt một tí. Đó là thường là nó sẽ là hình chữ nhật, vuông vuông, dài dài, xong rồi có cái mái che. Nhưng mà ở cái camera ngoài trời này của Ezvid thì họ lại không sử dụng cái kiểu dáng như ấy nữa, họ chuyển sang cái hình tròn, trông nó như là kiểu một cái con robot có hai cái như kiểu hai cái ngoe ngoẩy như là hai cái râu, hai cái cánh ở hai bên đây. Và đó chính là cái anten kép của chiếc camera C3W này, giúp nó có thể bắt Wi-Fi tốt hơn. Và chúng ta hoàn toàn có thể điều chỉnh hướng của cái anten này theo nhiều cái hướng khác nhau. Còn một điểm nữa mà mình thấy khá là đáng khen ở trên chiếc camera này, đó là cái vỏ này của nó thì hoàn toàn bằng kim loại, cầm vào rất là chắc, mát tay, rất là chắc chắn. Cũng như là cái phần đế này cũng thế, cũng hoàn toàn là rất là chắc chắn bằng kim loại. Và cả một cái phần lõi ở đây nữa. Và chúng ta hoàn toàn có thể tháo cái khớp này ra, sau đó điều chỉnh cái camera này theo nhiều cái hướng khác nhau để có thể gắn, ví dụ như là gắn xuôi như thế này, hoặc là có thể gắn ngược lên trần nhà như thế này chẳng hạn, thì cũng hoàn toàn ổn, không gặp phải bất kỳ vấn đề gì cả. Dễ dàng điều chỉnh cái hướng, cái góc của camera theo cái địa hình, theo cái môi trường của chúng ta. Và ở phía dưới này thì bạn có thể thấy là một cái nắp đậy và nó được in rất là rõ ràng đây. Đây chính là cái khu vực để chúng ta lắp thẻ nhớ, lưu trữ dữ liệu, cũng như là chúng ta có thể thiết lập lại hoàn toàn những cái cài đặt. Khi mà chúng ta phải bắt ốc như thế này thì vừa là đảm bảo cho cái việc kháng nước, kháng bụi nó tốt hơn, cũng như là đảm bảo cho cái camera này nó an toàn hơn. Theo Ezvid họ công bố thì cái thẻ nhớ tối đa mà cái C3W này nó hỗ trợ là 128GB, cũng khá là dồi dào. Và chúng ta có thể thấy là một cái nút nhỏ nhỏ ở phía bên trong này để bạn có thể thiết lập lại cái cài đặt cho máy. Phía bên trong này thì cũng hoàn toàn bằng kim loại, rất là chắc. Đúng là một cái mẫu camera này trong ngoài trời. Và các bạn có thể thấy ở phía dưới cái nắp này thì nó là một cái gioăng cao su để nó có thể chống nước cho cái phần
thẻ nhớ cũng như là cái phần linh kiện ở phía bên trong. Và cái việc thiết lập cũng như là cài đặt cái camera này của Ezvid thì nó rất là đơn giản thôi. Bạn chỉ việc cắm cái nguồn vào, sau đó thì tải cái app của cái nhà sản xuất, họ có sẵn trên Google Play hoặc là Apple Store, mình đã tải sẵn ở đây rồi. Mở app lên, và cái app này thì nó cũng hỗ trợ là chúng ta đăng nhập bằng vân tay luôn, như chiếc Galaxy Note 10 Cộng này của mình thì có thể đăng nhập bằng vân tay siêu âm luôn, rất là tiện, đỡ phải nhập mật khẩu loằng ngoằng. Và chỉ việc bấm vào cái dấu cộng này để thêm thiết bị, sau đó chúng ta quét mã QR code ở trên cái phần thân của cái sản phẩm đó, và nó đã nhận cái thiết bị rồi, và chúng ta chỉ việc làm theo những cái hướng dẫn ở trên phần mềm thôi, hoàn toàn bằng tiếng Việt nên là rất dễ sử dụng. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu qua một chút về cái app Ezvid này. Thì ngay từ đây thì các bạn nên thấy ngay là cái giao diện của cái app Ezvid này thì nó rất là trực quan. Và ngoài việc truy cập bằng cái mạng wifi ở nhà thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể sử dụng cái mạng 3G, 4G, mạng internet, miễn là có internet là chúng ta có thể xem được cái camera này. Và cái nút cuối cùng này thì nó sẽ là cho chúng ta có thể xem được toàn màn hình. Và trên cái app này của Ezvid thì nó hoàn toàn hỗ trợ chúng ta có thể sử dụng hai ngón tay này, chúng ta có thể zoom vào để chúng ta xem rõ hơn những cái chi tiết ở trên màn hình. Mà tất nhiên là cái zoom này thì nó chỉ là zoom số thôi, và tối đa là mức 8x. Tuy nhiên thì nó cũng đủ để chúng ta có thể nhìn thấy được rõ ràng hơn những chi tiết ở các góc này. Ở phía dưới thì sẽ có thêm một số cái nút chức năng nữa, như ở đây thì nó sẽ có một cái chuông báo, và mình sẽ bấm cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy chưa? Đây chính là một cái tính năng đáng giá của chiếc camera Ezvid C3W này. Đó là khi mà mình bấm vào cái nút thông báo đấy, các bạn thấy ngay là cái trên cái camera nó sẽ xuất hiện ngay cái đèn và cái còi báo hiệu. Và cái còi nó kêu khá là lớn, đủ để gây sự chú ý, cũng như là cái đèn vậy. Cái này thì nó sẽ để chúng ta cảnh báo khi mà chúng ta, ví dụ như là chúng ta phát hiện ra có một cái thanh niên nào đấy đang nhòm ngó nhà chúng ta chẳng hạn, thì mà bật cái này lên thì cái thanh niên đấy cũng khá là hốt đấy, đúng không? Và có một cái quan trọng mà mình nghĩ là các bạn cần phải biết, đó là cái thông báo báo động. Thông báo báo động này là cái gì? Cái thông báo báo động này nó là khi mà chúng ta đặt thế này thì cái camera nó phát hiện cái chuyển động đó, thì nó sẽ lập tức báo về cho điện thoại chúng ta, cũng như là nó phát ra cái tiếng động. Như ở đây mình sẽ đặt cái camera lại vào đây để các bạn xem là cái tính năng này nó hoạt động ra sao khi mà nó phát hiện mà có bất cứ một cái chuyển động nào. Đó, các bạn thấy không? Báo động phát hiện chuyển động từ Husky Air này. Đó, ta sẽ bấm vào đây để xem. Đó, nó sẽ tự động nó chụp ảnh lại, là khi mà nó phát hiện cái chuyển động thì nó sẽ tự động nó chụp ảnh lại, báo động phát hiện chuyển động, ngày giờ cụ thể chúng ta luôn, và báo về chúng ta luôn, rất là hay luôn. Như là kiểu một người quản gia ở nhà ấy, một người bảo vệ ở nhà ấy. Và chúng ta hoàn toàn bấm phát vào để xem là có vấn đề gì đây, phát hiện chuyển động gì đây, và nó sẽ phát lại luôn cái đoạn video mà nó đã ghi được này. Rất hay luôn, như là có một tai mắt ở nhà luôn luôn canh chừng chúng ta vậy, rất hay. Này, hoàn toàn có thể chúng ta chụp màn hình lại để ghi lại cái gương mặt của kẻ khả nghi, hay là toàn bộ chúng ta có thể bấm ghi lại đó, bất cứ một chuyển động gì. Chúng ta có thể tinh chỉnh lại cái phần thiết lập, như là khu vực dò chuyển động, như là bạn chỉ cần quan tâm đến khu vực trung tâm này thôi, hay là toàn bộ. Và độ nhạy, cái độ nhạy thì là quan trọng hơn, vì độ nhạy cao quá thì nó sẽ, camera nó cứ hơi có cái gì chuyển động phía trước nó cũng báo về, thì chúng ta cũng hơi là khó chịu. Còn một cái nữa là chọn chế độ khi mà nó phát hiện chuyển động. Mặc định thì nó sẽ là mềm, tức là chỉ là âm cảnh báo nhẹ thôi. Nhưng mà khi mà bạn cảm thấy là cái việc đi vắng nó hơi lâu, hoặc là chỗ của bạn nó không được an toàn lắm, bạn có thể chuyển sang chế độ tăng cường. Khi mà chọn chế độ tăng cường này thì khi mà bất cứ mà nó phát hiện một chuyển động nào thì nó sẽ làm việc như thế nào đây. Đó, nó sẽ gần như là những cái tính năng mà vừa rồi mình báo đó. Nó sẽ phát đèn và phát cả cái âm báo còi hú nữa. Cái này thì nó sẽ thích hợp khi mà chúng ta đi vắng xa nhà một vài ngày chẳng hạn,
lâu lâu chẳng hạn báo lên ầm ĩ như thế này để cảnh báo thanh niên nào mà có ý định xâm nhập nhà chúng ta thì cũng sẽ cần phải hết sức phải cân nhắc khi mà chúng ta có một cái thiết bị như thế này ở nhà. Đó. Như mình đã đề cập ở phần đầu đó, cái camera này nó được tích hợp mic và loa, thế nên là chúng ta hoàn toàn có thể đàm thoại hai chiều. Nó sẽ gần như kiểu bộ đàm ấy, bạn sẽ giữ là bạn nói thì đầu kia nó sẽ phát ra âm thanh, bạn nhả ra thì đầu kia người ta nói gì thì bạn sẽ được nghe cái âm thanh đấy. Một cái điểm mình lưu ý ở đây cho các bạn đó là cái camera này nó sẽ chỉ ghi hình khi mà nó phát hiện là có một cái chuyển động gì đấy thôi. Tại sao lại như vậy? Tại sao nó không ghi hình liên tục? Tại vì khi mà chúng ta ghi hình liên tục thì sẽ rất là tốn dung lượng thẻ nhớ. Và như thế thì chỉ có vài ngày thôi là cái thẻ nhớ của chúng ta đã bị đầy mất rồi. Và khi thế thì chúng ta sẽ không thể xem được những cái dữ liệu mà quá xa. Mà thực sự thì chúng ta cũng không cần phải ghi lại cái hình ảnh nó liên tục như vậy, khi mà không có một cái chuyển động nào ở trong cái hình ảnh thì cái việc ghi lại hình ảnh thì nó cũng khá là vô nghĩa. Một cái chia sẻ nữa mà mình có khi mà trải nghiệm cái camera này đó là các bạn có thể khi mà đường truyền nhà các bạn tốt thì bạn hoàn toàn nên chọn cái độ nét cực cao này để có được cái chất lượng hình ảnh nó ngon lành nhất. Mình đã test thử ở cái 3 cái độ nét rồi, và ở cái độ nét cực cao Full HD 15 hình một giây này thì cái chất lượng hình ảnh của nó rất là ổn. Và trong cái điều kiện trong nhà đủ sáng như là cái video mà các bạn đang thấy đây đó, mình di chuyển đi khắp nơi nhưng mà cái camera nó vẫn bắt nét rất là tốt, cũng như là cái hình ảnh cân bằng màu sắc các thứ, độ nét chi tiết rất là ổn. Tất nhiên một vấn đề như mình đã đề cập đó là khi mà chúng ta chơi ở cái độ phân giải mà Full HD này thì cái độ trễ, độ lag nó sẽ có, nhất là khi mà cái mạng nhà bạn nó không được mạnh thì lúc đấy thì sẽ khá là lag. Lúc đấy thì bạn nên cân nhắc chỉ xuống những cái độ phân giải nó tầm 720p như thế này thì nó sẽ cân bằng được vừa là độ nét cũng như là vừa độ trễ. Còn nếu mà mạng bạn quá yếu hoặc là đang sử dụng 3G hoặc là 4G hết dung lượng cao rồi chẳng hạn thì lúc đấy thì hãy chuyển sang chế độ chuẩn này. Vì cái chế độ chuẩn này thì nó sẽ mượt mà nhất, nó đỡ độ trễ nhất. Di chuyển cam hay là bất cứ một cái vật gì di chuyển trong cái khung hình thì nó cũng sẽ phản hồi ngay lập tức, gần như là không có độ trễ gì cả. Tuy nhiên thì lúc đấy thì cái chất lượng hình ảnh nó sẽ khá là thấp, nó sẽ bị vỡ, bị nhòe. Theo nhà sản xuất Ezvid thì họ công bố là cái camera này của chúng ta, cái khả năng quay trong đêm tối của nó có thể lên tối đa đến 30m. Mà mình đã thử nghiệm ở trong văn phòng VN Review thành phố Hồ Chí Minh thì với cái khoảng cách khoảng tầm 10m thì cái camera này ngay cả trong điều kiện đêm tối hoàn toàn mắt thường không còn nhìn thấy gì nữa thì nó vẫn có thể thu được hình ảnh khá là rõ ràng. Nhất là khi mà chúng ta đẩy cái độ phân giải lên Full HD, độ nét cao nhất thì hoàn toàn có thể nhìn gần như là rõ mặt người cũng như là những cái chi tiết bên trong. Với cái chất lượng hình ảnh tất nhiên là đen trắng thôi, tất cả cái camera gần như an ninh hiện nay khi mà quay đêm thì nó đều chuyển qua chế độ đen trắng hồng ngoại để nó quay được, thu được tốt hơn, cũng như là nó sẽ bớt gây sự chú ý hơn. Và một cái điểm nữa mà mình muốn chia sẻ cái camera này của Ezvid đó là nhờ hai cái anten hai bên như thế này, hai cái tay hai bên như thế này mà nó khả năng bắt wifi nó khá là ổn. Ngay cả ở những cái vị trí mà chiếc Note 10 cộng của mình bắt wifi còn khó khăn thì cái camera này nó vẫn bắt wifi tốt, và mình cũng vẫn có thể sử dụng cái mạng 3G, 4G để truy cập vào và xem hình ảnh rất là ổn, không hề gặp vấn đề gì cả. Đây là một cái điểm mà Ezvid họ đã làm khá là tốt. Tiếp đến là mình cũng đã thử test nước, xối nước vào cái camera này thì nó vẫn hoạt động rất là ổn, đúng như là cái cam kết của nhà sản xuất là khả năng chống nước IP66. Tuy nhiên thì đúng là cái điểm mà nó không có cái mái che này, thế nên là nó cũng bị ảnh hưởng, đó là nước thì nó rất là dễ xối vào cái phần ống kính cũng như là nó đọng lại ở cái phần ống kính này thì nó làm ảnh hưởng đến cái chất lượng hình ảnh. Giá như mà Ezvid họ cho phép chúng ta có một cái phụ kiện nào đấy chúng ta có thể gắn được một cái mái che này ở phía bên trên thì mình nghĩ là nó sẽ hay hơn, nó sẽ giúp chúng ta cản nước cũng như là che nắng, che mưa, che bụi đi, giúp cho cái camera này chất lượng hình ảnh nó sẽ đỡ bị ảnh hưởng đến cái ống kính này hơn. Có một điểm mà mình nhận thấy là Ezvid họ cũng cần phải cải thiện, đó là không hiểu đây là lỗi hay là tính năng nữa, mà khi mà mình chỉ mới sử dụng cái camera này một chút thôi
mà nó đã rất là dễ bị nóng cái phần viền xung quanh này rồi. Không rõ có phải là do cái vỏ kim loại này nó truyền nhiệt tốt quá hay không mà rất dễ nóng, hay là cái camera này nó có vấn đề gì đấy, hay là cái sản phẩm, riêng cái mẫu sản phẩm này thì mình thử thôi thì nó có bị vấn đề. Như vậy là mình vừa gửi đến các bạn cái video đánh giá cũng tương đối là chi tiết về chiếc camera Ezvit C3W. Có thể thấy đây là một chiếc camera ngoài trời với thiết kế rất là thú vị, bắt mắt. Cái chất lượng hình ảnh của nó thì rất là ổn, kể cả trong điều kiện đủ sáng hay là thiếu sáng. Và cũng có những tính năng phụ trợ rất là hữu ích như là khả năng đàm thoại 2 chiều và tích hợp đèn và còi báo động để chúng ta có thể cảnh báo những người mà định truy cập trái phép bằng những căn hộ của chúng ta, cũng như là khả năng chống bụi chống nước đạt chuẩn IP66, hoàn toàn có thể rất là bền bỉ với môi trường. Tất nhiên thì C3W nó vẫn còn tồn tại một số cái nhược điểm mà mình nghĩ là nhà sản xuất có thể cải thiện trong những phiên bản tới, như là tích hợp thêm cho chúng ta một cái mái che ở phía bên trên này để chúng ta có thể che mưa che nắng, vì đây là một cái camera sử dụng ngoài trời mà chúng ta cái phần ống kính này chúng ta sẽ cần phải bảo vệ nó để nó có thể hoạt động được lâu dài, đảm bảo cái chất lượng hình ảnh. Và hai cái anten này thì giá như là có thể tháo rời để chúng ta có thể nâng cấp, hoặc là chúng ta có thể sửa chữa một cách đơn giản khi mà nó bị trục trặc. Cũng như là cái tối ưu cái phần nhiệt độ này để hoạt động nó mát mẻ hơn, không bị nóng ở cái phần vỏ này, thì cũng khá là lo lắng khi mà nó hoạt động một chút thôi mà nó đã nóng rồi. Mà có một điểm cần lưu ý mà khi các bạn chọn mua chiếc Ezvit C3W, đó là nó có một cái phiên bản khác. Nó có cái viền xanh ở đây thì nó chỉ là độ phân giải là 720p thôi, và nó sẽ không có tính năng còi hú và đèn chớp nháy báo động. Cái này thì bạn lúc mà bạn mua thì bạn hãy hỏi kỹ cái cửa hàng. Và với mức giá vào khoảng tầm 1 triệu đồng thì bạn thấy là những cái tính năng, những cái ưu nhược điểm của cái C3W này nó đã đủ thuyết phục bạn hay chưa? Hãy comment chia sẻ phần bình luận phía bên dưới và chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh của VN Review, để lại một like, một share để chúng mình có những động lực làm những video tiếp theo. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những video tới. Bye!